Here we go. My first time to see Hoover Dam. Hello. Wow. Ở đây là cái chỗ mà nơi project management á, là chỗ mà người ta nghiên cứu về các công trình kỹ thuật mà xây dựng á, ở trong những cái núi. Đây. Rất là cao. Ai mà sợ chiều cao á là không dám lên đây. Để zoom lại nha. Lại xem. Hello. Em khỏe. Ôi chà, nắng lắm, hơn 100 độ nhưng mà vẫn đi. Rồi bắt đầu mình đi ra mình thấy Colorado River bên dưới. You done? Maybe. Em đang ở Las Vegas đây. Đi Hoover Dam tour. Rồi. Wow, cái dam này công nhận sâu thiệt. Cái công trình xây dựng của họ biết bao nhiêu năm. Chu cha. Colorado River. Look at that. Beautiful. Nước ở nó sôi sôi ở dưới á.
Rồi, look at that. Nước sôi. Nước sôi tự nhiên ở dưới cái dam á. Rồi, đường đi dưới. Đó là cái dòng sông Colorado. Trên cầu này rất là cao. Người nào sợ cao á là không có đi được ở đây. Dạ chị, đẹp quá mà cũng sợ lắm. Quá đẹp. Rồi, xung quanh là núi. Đó, có ai đi Las Vegas á, thì đi cái trip Hoover Dam tới đây. Thấy nắng mặt trời luôn nè, thấy không? Nắng mặt trời chiếu luôn. Hơn 100 độ đang đứng ở đây. Chị Thu Hồng đi đi, đẹp lắm. Rồi, bây giờ tạm ngưng nhé. Nóng lắm. Phải chịu thôi chị ơi. Đi chơi mà. Hello chú Mai. Rồi. Hello Duẩn. Coi Hoover Dam nè Duẩn ơi. Rất là cao. Rất là cao mà nước ở bên dưới á, tự động nó sôi ha. Thấy không? Xa lắm. Nước nó đang sôi ở dưới. Tự động. Chắc có lẽ là nhiệt độ nóng sao. Trong cái Hoover này là cái công trình xây dựng ở Las Vegas. Las Vegas xây dựng công trình xây dựng biết bao nhiêu năm của họ, từ hồi xưa tới giờ. Đó. Có thể nói là bí ẩn của thế giới. Colorado đằng kia đó, Colorado River đẹp quá luôn. Người nào mà sợ nhiệt độ cao thì không nên đi tới đây. Nancy đang đứng ở trên cái cầu rất là cao, cao lắm. Xe đi ngang là nó thổi bay nón luôn. Alright, thôi tạm thời chào mọi người nha. Rất là đẹp, mọi người có cơ hội ghé Las Vegas thì đi Hoover Dam chơi một chuyến. Alright, bye bye nhé.